Cái phone của em nó bị làm sao á? Không biết cả nhà mình có nghe thấy Vanessa nói không ạ? Em vào từ nãy giờ mà nó cứ đá ra ngoài mãi không vào được. Lên xuống. Để xem khao vote cuối cùng luôn. Con em nó lại gào nữa chứ. Biết cả nhà có nghe thấy em nói không? Anh định lên chia sẻ với cả nhà về cái kết quả. Xem đọc đến tiểu bang nào rồi. Cả nhà chờ em một chút. Em họ verify được mấy tiểu bang rồi. Từ nãy giờ mà em xem em cũng chưa. Em cảm ơn chị Ngọc Quỳnh, anh chị Lê Lợi, em Ý Huỳnh. Hôm nay nếu mà không xong, trời ơi không quay được điện thoại ra rồi. Nếu mà không xong thì phải chờ đến đúng rồi, nhưng mà mình vẫn có 6 tiểu bang chống lại mà bây giờ họ chỉ đọc những tiểu bang không có chống lại thôi. 6 tiểu bang chống lại thì mới có Arizona là certified thôi cả nhà. Còn lại những tiểu bang, 5 tiểu bang kia cũng đã certified đâu. Em sẽ chia sẻ với quý vị. Đây họ chỉ đọc những cái tiểu bang mà họ đồng ý certify, nó cũng giống hệt thôi mà, có gì đâu hồi hộp đâu quý vị, nó cũng giống hệt như đợt trước thôi. Em đọc cái này cho cả nhà mình nghe này, cái quy trình này họ đưa ra này. Có cả tu chánh án tu chánh án luôn. Cái này bây giờ quý vị đang nghe là những tiểu bang nó làm gì có cái kết quả gì khác biệt đâu. Những cái tiểu bang mà chúng ta nó không có ai ngăn cản, không có ai phản đối cả thì họ dựa trên cái phiếu phổ thông thôi quý vị. Vừa rồi em thấy đọc đến tiểu bang California này, rồi thì Florida này. Thì tiểu bang Florida thì phiếu thì cho phía Tổng thống Donald Trump thì đúng rồi. Còn tiểu bang California bao nhiêu phiếu cho ông Joe, bao nhiêu phiếu cho bà Kamala Harris. Thì họ đọc thôi, họ đọc nó tổng cộng vào thì cũng đều là cái số phiếu mà chúng ta đã biết trước rồi. Tại vì những cái tiểu bang đó nó không có cái sự chống đối, thành ra là cái phiếu nó vẫn y hệt thôi, nó đâu có gì khác đâu quý vị. Khác là chúng ta đang chờ là trong 6 cái tiểu bang chiến địa kia kìa thì hôm nay họ certify mới được có tiểu bang Arizona thôi. Và mọi người đang trách ông Mike Pence là ông là người có thể quyết định được, có thể ông là cái người từ chối chống lại được thì cái phiếu nó sẽ không có vấn đề gì. Em không biết nhà mình có nghe thấy em nói không, hay là chỉ nghe thấy trong quý vị có nghe thấy cái video nó nói hay là giọng của em nói ạ? Khổ. Thế sao cái đây? 그래 알았어. 어이 그래. 그래 알았어. Oh my god. Ôi trời.
Ôi xin lỗi cả nhà, thế là không nghe được ở trong cái giọng ở trong này rồi. Chờ em một chút. Em bật lại cho nó có cả tiếng ở bên trong cho cả nhà mình nghe. Sao ơi, mặc cà vạt màu xanh ấy ạ? Thôi đành chấp nhận vậy thôi. Trời ơi, để em xem nào. Em lên live cho nó có giờ thôi chứ còn tiểu bang châu Trà thì chính thức là họ như vậy rồi. Kết quả bây giờ là 50-50 thì bà Harris chắc là bà sẽ chọn thượng viện dân chủ chứ làm gì có chuyện chọn thượng viện cho Cộng hòa. Thế nhưng mà vẫn chưa có hiệu lực đâu quý vị ơi. Và cái tấm check 2.000 nó liên quan tới cái vấn đề chưa được hiệu lực, trừ phải chờ nha. Bây giờ chưa có ai nói là ông Chúc là chủ tịch thượng viện hết, và phải chờ và cũng chưa có hiệu lực, chờ cho đến khi nếu ông Joe và bà Harris chính thức thành tổng thống và thành phó tổng thống vào ngày 20 tháng 1 tuyên thệ, thì sau cái 20 tháng 1 tuyên thệ đó mới chính thức được công nhận. Còn lại hôm nay thì vẫn chưa có được công nhận gì hết đâu quý vị. Chờ em một chút để em mở cái em tìm cái bài báo vừa rồi, họ chia ra từng bước một luôn, thao hồ chúng họ có các bước luôn á. Nếu như mà ngày hôm nay không xong này, ngày hôm nay chắc chắn là không xong được rồi, tại vì còn 5 tiểu bang họ phản lại thì họ phải tranh chấp chứ. Nhà chờ em một chút xíu nào, nó chạy đâu mất tiêu rồi. Ôi, không biết là cái đoạn nào nó bị bay đâu mất rồi, và họ cũng đưa ra cái tu chánh án. Trên thực tế thì ông Chuck Schumer, ông ấy hôm nay ông vừa tuyên bố là có một cái bài báo hùng hồn luôn là sẽ gửi ra 2.000 tấm check cho người dân, là cái vấn đề đề cập đến đầu tiên sau khi mà dân chủ chính thức chiếm được thượng viện. Nhưng mà trên thực tế thì ông không thể làm ngay được, nên là chúng ta sẽ không có ngay được đâu. Tại vì trên thực tế là phải sau cái ngày nhậm chức họ mới chính thức mới là mới được quyền đó quý vị. Còn làm sao được quyền được, bây giờ làm sao mà được quyền làm cái vấn đề đó ngay. Cái đoạn nào đây? Cái bài báo. Ông ấy mặc cả vạt màu xanh, mọi người để ý thật đấy, em không để ý giờ em mới để ý này. Bật tiếng cho cả nhà nghe mà em không nghe thấy gì. Are there any objections to counting the certificate of vote in the state of North Dakota if the teller is verified as regular and authentic? Hearing none, this certificate from Ohio, parliamentarians advise is the only certificate of vote from the state. It purports to be returned from the state
has annexed to it a certificate of authority of the state purporting to appoint or ascertain electors. Mr. President, the certificate of the electoral vote of the state of Ohio seems to be regular in form and authentic, and it appears therefrom that Donald J. Trump of the state of Florida received 18 votes for president, and Michael R. Pence of the state of Indiana received 18 votes for vice president. Are there any objections to counting the certificate of vote from the state of Ohio? Ohio The teller thì is đã verified đọc as số vote regular cho bên in phía form tổng and thống này authentic. rồi. Hearing none. This certificate from Oklahoma, the parliamentarians advise, is the only certificate of vote from that state. Purports to be a return from the state, as annexed to it a certificate of authority of the state purporting to appoint or ascertain electors. Mr. President, the certificate of the electoral vote of the state of Oklahoma seems to be regular in form and authentic, and it appears therefrom that Donald J. Trump of the state of Florida received 7 votes for president, and Michael R. Pence of the state of Indiana received 7 votes for vice president. Are there any objections to counting the certificate of vote of the state of Oklahoma that the teller has verified to be regular in form and authentic? Hearing none. This certificate from Oregon, the parliamentarians advise, is the only certificate of vote from the state that purports to be returned from the state, as a certificate of authority from the state annexed to it to appoint and ascertain electors. Mr. President, the certificate of the electoral vote of the Kết quả state bây of giờ Oregon họ seems sẽ to đọc be cái regular kết in quả vote của form những tiểu and tiểu bang mà không authentic. có bị chống lại á. It Kết quả nó appears cũng therefrom vậy that thôi. Joseph R. Biden Jr. of the state of Delaware received 7 votes for president, and Kamala D. Harris of the state of California received 7 votes for vice president. Are there any objections to counting the certificate of vote of the state of Oregon that the teller has verified as regular in form and authentic? Hearing none. This certificate from the Commonwealth of Pennsylvania, the parliamentarians advise, is the only certificate of vote from the Thế state còn để purports to em be nó a quậy return of the này ra state, khỏi as like annexed to it a lên thông báo certificate cho of cả nhà để authority cả of the nhà state biết được cái purporting to quá trình appoint là như and vậy. ascertain Bây giờ họ electors. chỉ đọc những tiểu bang nào mà không có cái Mr. sự phản lại President, thôi. the certificate of the electoral vote of the Commonwealth of Pennsylvania seems to be regular in form and authentic, and it appears therefrom that Joseph R. Biden Jr. of the Không để state ý of nè, bây Delaware giờ mới để ý received ông 20 mặc cà vạt votes màu for xanh. president, and Kamala D. Harris of the state of California received 20 votes for vice president. For what reason does the gentleman from Pennsylvania rise? Mr. President, sadly but resolutely, I object to the electoral votes of my Cái này thì beloved chịu Commonwealth of không có đoán Pennsylvania trước được á. on the grounds of multiple constitutional infractions that they were not, under all of the known circumstances, Giờ 50-50 regularly thôi. given. And on this occasion, I have a written objection signed by a senator and 80 members of the House of Representatives. Is the objection in writing and signed by a senator? Yes, Mr. President, it is. An objection presented in writing and signed by both a representative and a senator complies with the law. Chapter 1, Title 3 of the United States Code. The clerk will report the objection. We, a United States Senator and members of the House of Representatives, object to the counting of the electoral votes of the state of Pennsylvania on Đọc the Pennsylvania. grounds that they were not, under all of the known circumstances, regularly given. Signed, Josh Hawley, United States Senator, Scott Perry, Member of Congress. Are there further objections to the certificates from the Commonwealth of Pennsylvania? The chair hears none. The two houses will withdraw from joint session. Each house will deliberate separately on the pending objection and report its decision back to the joint session. The Senate will now retire to its chamber. Trời ơi, nhìn cái quốc hội hoành tráng. Hoành tráng mà 8-9 tháng trời dặn ra cho được người dân 600. 2000 này thì ông ấy họ nói là sau khi dân chủ chiếm thượng viện có ngay, mà khi nào họ tuyên thệ họ mới chính thức là chiếm thượng viện quý vị nha. Từ nay đến 20 tháng 1 vẫn chưa có cái gì để có thể mà họ vào họ làm được.
Nên là cũng không có đưa tiền 2.000 ra cho quý vị ngay được trong đêm nay đâu. Tại vì rất nhiều người họ comment, họ nói là vậy đêm nay có 2.000 đưa ra chưa? Tại vì họ nói như vậy đó, họ nói là chiếm được Thượng viện thì sẽ có 2.000 đưa ra ngay cho người dân. Mà giấy tờ đã chuyển giao đâu còn lâu quý vị. Phải chờ cho đến ngày 20 tháng 11 đó. Rồi lúc đó sẽ tính như thế nào thì sẽ tính. Mỗi một tiểu bang chống lại sẽ có thời gian tối thiểu là 2 tiếng để gọi là debate, tranh luận để giữ lại cái số phiếu. Còn lại là họ có thể làm từ đêm cho đến sáng luôn để xong cho một tiểu bang nha quý vị nha. Chính vì vậy mà bây giờ mới xử lý được có như vậy, làm gì đã còn lâu mới xử lý xong được mấy tiểu bang còn lại kia. Số phiếu của Hạ viện thách thức ở tiểu bang Arizona vừa rồi á là 121 đảng viên Cộng hòa chiếm 57% đại biểu đã bỏ phiếu ủng hộ việc phản đối của Arizona. Để em đọc xem cái đoạn này nào. Họ đang tiếp tục kiểu nói gì đấy. Cái kênh này của em chắc em phải chuyển sang cái kênh khác ấy. Chuyển sang cái em chuyển sang cái này cho cả nhà xem cái rồi. Cái bài báo này nha, ông Cuoc Song My ông ấy tuyên bố về cái check 2.000 đây này. Không biết ở đoạn nào đây để em tìm em đọc cho cả nhà nghe luôn để tí đỡ phải làm video. Trời ơi, nó ở chỗ nào mất rồi. Tìm mãi không thấy rồi. Lại dừng lại rồi. Chị Mai vẫn đang like này. Em xem. Quá nhiều kênh like. Dân chủ Trà My, dân chủ thắng từ gốc đến ngọn đó Trà My. Bây giờ thắng từ trên xuống dưới, không còn chỗ nào không thắng nữa. Đang xem ở cái NBC News này mà em xem những cái kênh YouTube này của họ không biết có việc gì không. Em đang xem ở trên những kênh YouTube á. Để em tìm trên này xem nào. Đang bàn bạc xem có kết quả ngay không hay còn mấy tiểu bang kia làm gì đã có ngay được. Cả nhà mình mọi người cứ nói là có hết rồi nhưng chắc em nghĩ chả có được như vậy. Cũng như vậy thôi. Bàn bạc lâu quá vậy. Đúng rồi, Trà My. Tháng 2. California 600 tháng 2 có đó.
Em cảm ơn cả nhà yêu dấu, chị Thiên Mai, em Thủy Trần, chị Ngọc Quỳnh, chị Lê Hoa, em Quyên Trần. Trời ơi, anh Cường Tiết không nghe được Phó Tổng thống nói chuyện, không có nghe được tiếng nói trong quốc. Cô Hà ơi, cô Hà lại sang ủng hộ con này, anh Cường Tạ này. Trời ơi, ông Phó Tổng thống á, mọi người ơi, nó có nhiều vấn đề lắm. Ở cái tiểu bang đấy á, thì họ nói là ông ấy ở trong cái tình trạng, cho dù ông ấy có phản lại hình như cũng không có được cái sao ấy. Đại khái là họ nói là ông ở trong cái tình trạng là tiến thoái lưỡng nan á, ông ấy bắt buộc phải đồng ý. Chứ The House will be in order. Pursuant to Senate Concurrent Resolution 1. đấy, gõ The đấy, House will be in order. gõ để cho ra kết quả đi. Lâu quá. Pursuant to Senate Concurrent Resolution 1 and Section 17 of Title III, United States Code, when the two houses withdraw from the joint session to count the electoral vote for separate consideration of Nhìn an mặt giống objection, bà già của nhà mình. representative may speak to the Bà già của objection tiểu bang for Cali. 5 minutes and not Không gọi more bà là than phù one. thủy đi cho nó. Debate shall not exceed 2 hours, after which the chair shall put the question, shall the objection be agreed to? The clerk will report the objection made in joint session. We, a United States Senator and members of the House of Representatives, object to the counting of the electoral votes of the state of Pennsylvania on the ground that they were not, under all of the known circumstances, regularly given. Signed, Josh Howley and Scott Perry. The chair will endeavor to alternate recognition between members speaking in support of the objection and members speaking in opposition to the objection. Before I recognize the gentleman from Pennsylvania, the House will be in order. The chair recognizes the gentleman from Pennsylvania, Mr. Perry, for 5 minutes. Thank you, Madam Speaker. This is a somber day for the defense of the Constitution. See, the Constitution is just a piece of paper. It cannot defend itself. That is why our leaders swear an oath to uphold and defend the Constitution, and that's what I'm doing here this evening. The Constitution states the times, place, and manner of holding elections shall be prescribed by the legislature, not the courts, not the governor, not the Secretary of State or other bureaucrats or elected officials, the legislature. In Pennsylvania, the Supreme Court unilaterally extended the deadline for ballots to 3 days after the election. They actually wanted 10. The Supreme Court is not the legislature. Đó, quý vị nghe thấy không? Họ đang nói về cái tiểu bang Pennsylvania nha. Destroying the validity of all the votes that were cast timely. The Supreme Court action defied the law, the legislature, and the will of the people. The Supreme Court authorized the use of drop boxes where ballot harvesting could occur. The legislature never authorized that form of voting, and the court had absolutely no right to do so. Responding to the Secretary of State, Kathy Boockvar, the Supreme Court ruled that mail-in ballots need not authenticate signatures. Once again, the court not only defied the Constitution and the will of the people, những cái but by so doing, phiếu they không created có a separate class signature, of không có voters, ký, không có chữ ký này. thereby violating the Equal Protections Clause prescribed in the Constitution. How can we have two legally separate classes of voters? Yet the court made it so, not the legislature. The Constitution doesn't mention the court when determining the time, place, and manner of elections because they're not authorized to make those decisions, and yet they did it. And the U.S. Supreme Court has refused to hear the case denying the evidence and denying the demands for justice from the people of Pennsylvania and America. These aren't my opinions. These aren't partisan viewpoints. These are irrefutable facts. 6 days before the election, guidance emailed from the Secretary of State required that counties shall not pre-canvass or canvass any mail-in or civilian absentee ballots received between 8 o'clock Tuesday and 5 o'clock Friday, and that they must be kept separately. That was 6 days before the election. 2 days before the election,
county received new guidance from the Secretary of State informing counties that they shall canvass segregated absentee and mail-in ballots as soon as possible upon receipt. The Secretary of State is not elected by the people. She is not a member of the legislature, yet she, and she alone, determine the time and manner of elections. Unconstitutional, ladies and gentlemen. In defiance of a U.S. Supreme Court order that all ballots received after Election Day be segregated, the Secretary of State knew once they were canvassed, that is, opened and commingled with all the other ballots, they would be counted with all the rest. And what's the remedy for this defiance, for this law breaking? So far, the court has decided there is no remedy. There is no penalty for this lawlessness, this dilution of lawfully cast votes, this defiance of the Constitution. No remedy. When the state legislature requested the governor convene a special session to address the unanswered questions and try and provide a remedy, he refused. When votes are accepted under unconstitutional means without fair and equal protection for all, the only result can be an illegitimate outcome. Illegitimate. The voters did not create this mess, but the will of the people is absolutely being subverted by the deliberate and willful actions of individuals defying their oath, the law, and the Constitution. In Pennsylvania, we use the statewide Uniform Registry of Electors, or the SURE system, as the basis of determining who can vote. Unfortunately, a recent attempted audit by the Democrat State Auditor General concluded that he was unable to establish with any degree of reasonable assurance that the SURE system is secure and that Pennsylvania voter registration records are complete and accurate. That's what we're relying on, ladies and gentlemen, that right there. This is the very same system used to certify the election in the contest for President of the United States. This is the very same system that the state used to certify the 2020 election, even though its figures do not match more than half of Pennsylvania's 67 counties. To this day, right now, while we stand here, how can this election be certified using a system that after 2 months still displays that over 205,000 more votes were cast in Pennsylvania than people who voted in the November election? Let me say that again. Đó, ông ấy đang phản đối về tất cả những cái phiếu ở tiểu bang Pennsylvania quý vị nha. Nghe ông nói tiếp rồi em sẽ đọc, em sẽ chia sẻ với quý vị. For what purpose does the gentleman from Colorado seek recognition? Madam Speaker, Madam Speaker, I rise in opposition to the objection. Gentleman is recognized for 5 minutes. Madam Speaker, to my colleague from Pennsylvania, I will say this. I carry the same Constitution that you do. And the Constitution, sir, does not allow you, me, or any member of this body to substitute our judgment for that of the American people. It does not allow us to disregard the will of the American people. Because under this Constitution... Debate shall not exceed 2 hours, after which the chair will put the question, shall the objection be sustained? The clerk will report the objection made in the joint session. Objection from Senator Hawley from Missouri and Representative Perry from Pennsylvania. We, a United States Senator and member... Đó, ông vừa rồi ông ấy nói, quý vị nghe thấy ông nói không? Ông nói về những cái phiếu gian lận hàng triệu phiếu này, rồi về những cái luật này ở tiểu bang Pennsylvania này, rồi về hệ thống nữa này. Ông ấy nói rất nhiều, ông nói nhanh quá mà em cũng không có gì kịp. Khá là hiểu được thôi. Thì bây giờ những cái phiếu nào mà không có ai chống lại thì họ sẽ đếm cho quý vị thôi. Nó cũng giống như đợt trước thôi. Nhưng những phiếu nào đếm lại thì chúng ta chỉ cần chờ vào những cái phiếu đó thôi, là chúng ta biết được là họ còn tranh luận đó. If there's no further debate, the question shall be, shall the objection submitted by the gentleman from Pennsylvania, Mr. Perry, the senator from Missouri, Mr. Hawley, be sustained? Is there a sufficient second? The clerk will call the roll. Ms. Baldwin. Ms. Baldwin, no. Mr. Barrasso. Mr. Barrasso, no. Mr. Bennett. Mr. Bennett, no. Mrs. Blackburn. Mrs. Blackburn, no. Mr. Blumenthal. Mr. Blunt. Mr. Blunt, no. Mr. Booker. Mr. Booker,
No. Mr. Cắt Bozeman. này, PVS, để em Mr. chuyển sang cái bên Bozeman. PVS New này No. đi. Mr. Braun. Ông này nói, găng cổ ra nói họ có cho nghe đâu. Để chuyển sang cái PBS nó nhanh hơn. PBS New. Em chỉ sợ nó đánh bản quyền ấy. Trời ơi. Mr. Braun. Để xem bà này nói này. 알았어. 그래. Mr. Gillibrand. Mr. Graham. Mr. Graham. No. Mr. Grassley. Sao không nghe bà này nói được Mr. nào? Grassley. No. Mr. Haggerty. Cả nhà chờ em một chút Mr. nha. Haggerty. No. Miss Harris. Miss Hassan. Miss Hassan. No. Mr. Hawley. Mr. Hawley. Aye. Mr. Heinrich. Mr. Heinrich. No. Mr. Hickenlooper. Mr. Hickenlooper. No. Miss Hirono. Mr. Hogan. Mr. Hogan. No. Mrs. Hyde-Smith. Mrs. Hyde-Smith. Aye. Mr. Inhofe. Mr. Inhofe. No. Mr. Johnson. Mr. Johnson. No. Mr. Kane. Mr. Kelly. Mr. Kelly. No. Mr. Kennedy. Mr. Kennedy. No. Mr. King. Mr. King. No. Ms. Klobuchar. Ms. Klobuchar. No. Mr. Langford. Mr. Langford. No. Mr. Leahy. Mr. Leahy. No. Mr. Lee. Mr. Lee. No. Mrs. Lepler. Mrs. Lepler. No. Mr. Lujan. Trời, để tìm cái chỗ này họ đang phát biểu mà sao tự dưng nó đâu mất tiêu mất. No. Xem ông này ông phát biểu gì không nghe được tí nào này. Mr. Marshall. Đâu mất tiêu rồi này. Trời, hôm nay live bị làm sao không biết nữa. Trời. Election procedures and to enact any changes to election law. Article 1, Section 4, Clause 1 states the times, places, and manner of holding elections shall be prescribed in each state by the legislature thereof. The authority of election procedures lies with the state legislature, period. In Pennsylvania, this authority was indisputably usurped by the Pennsylvania's governor's office, by the Pennsylvania Secretary of State, and by the Pennsylvania Supreme Court. These unlawful actions include, but are not limited to, accepting ballots past 8 p.m. on election day, inconsistent application of verified signature requirements for in-person ballots versus mail-in ballots, authorizing the curing of mail-in ballots with less than 24 hours notice, leading to inconsistent preparedness between counties, and authorizing the use of unsecured drop boxes, which is not permitted in statute. Em nghĩ cái live này nó có hôm nay họ quay nhiều quá thì ra lại không biết là cái nào. Look forward to next year. The Pennsylvania Secretary of State allowing online voting because it may be raining in Philadelphia. It was a free-for-all. Madam Speaker, it was back in 2005 when then Minority Leader Pelosi
Để em while mở leading sang cái 31 Democrats mở as sang cái they kia đi. objected to the presidential elector certification, as they did in the last three presidential elections when a Republican won, and stated quite well, actually, that the members of Congress have brought this challenge and are speaking up for their aggrieved constituents, many of whom have been disenfranchised in this process. This is their only opportunity to have this Em debate đọc cho quý vị while nghe the một country chút is cái listening, phần and it's appropriate to do so. cái này họ phát biểu thì Thank thôi you mình for nghe those mình words, cũng Madam có Speaker. dịch được They're kịp đâu, appropriate nhưng then, bình thường mọi as người they dịch are now. theo kịp, em dịch không có theo There kịp. is an American ideal that all citizens, regardless of Nếu party như mà ngày hôm affiliation, nay can agree upon. không có xong á thì họ sẽ tiếp tục những cái tiến trình tiếp theo. Not certify these electors which were derived by unlawful actions and a result of inaccurate vote tallies. Tuy nhiên chỉ có một thời hạn thực sự được chuyển giao, đó là vào ngày 20 tháng 1. Nếu như các lá phiếu đại cử tri không được chứng nhận vào thời điểm đó thì mọi thứ sẽ trở nên phức tạp hơn. Tổng thống sẽ không tiếp tục được tại vị và buổi trưa của ngày nhậm chức nhiệm kỳ chủ tịch và phó chủ tịch sẽ kết thúc. Và người sẽ làm tổng thống tạm thời là bà Pelosi. Sao chưa gì họ đã nói những cái vấn đề này. Đã so con em nó quậy quá, em không có làm ăn gì được với con em, làm video không làm được, like không like được, trời ơi. Cả ngày quay cuồng với con. Sao lúc nào con cũng cứ thế? Preserving the rule of law is more important than ever. We must acknowledge that unconstitutional acts unduly impacted the presidential election in Pennsylvania. Contrary to law, the Supreme Court extended the deadline for mail-in ballots for 3 days beyond the election day. Contrary to law, the Secretary of the Commonwealth discarded mail-in ballot signature verification safeguards. These leaders took advantage of a deadly state's legislature's rightful authority. I took an oath to Ông đã đến Texas đấy hả? Thiết quân luôn. Khổ ông ấy quá. Tại vì là ông ấy bị chặn Twitter đó quý vị. Ông ấy bị đóng xứ Twitter tạm thời rồi, chắc ngày mai được mở ra. I will object to electoral college certification to protect the will of Pennsylvania voters, to uphold the law, to restore trust. Để em mở sang cái in our like khác, electoral cái like này system, em nghĩ là không biết có phải and không. ultimately Sao nó to nhiều save our like vậy trời. Constitution. At Gettysburg, which is in my district, President Abraham Lincoln Hôm nay spoke có một about người the bị great bắn task chết đó quý vị, người phụ nữ đó, và bà đó chết, nó chụp cái ảnh nó cho lên trên màn hình á. Ôi thương tâm vô cùng, máu me bê bết ở trên miệng á. Đó mà nói là ở bên trong họ ấy bảo vệ họ bắn ra đâu quý vị, ở bên trong điện Capitol á. Họ ấy bảo vệ ở bên trong họ bắn ra thì bắn trúng bà đó luôn, mà bắn lại bắn vào đúng cái chỗ cổ, cái hầu sao á, nên là không có cứu được. Mặc dù bị trúng có một phát đạn thôi nhưng mà cũng không cứu được. Để em sang cái Fox News xem là có tin gì không. Including the entire U.S. House delegation, the entire state House, and half of the state Senate, and other state and local races. Fox News sao giờ nó quay từ đầu Since the đi. election, there have been allegations of widespread election fraud in Pennsylvania. But remarkably, the 20 suits filed by the Trump campaign, Pennsylvania Republicans, and others challenging the results in Pennsylvania have never claimed that there was voter fraud. Perhaps that's because attorneys can lose their license when they make unsubstantiated claims in court. Mấy cái like nó quay ở mấy cái cảnh, mấy góc chênh lệch nhau đó quý vị. Để sang cái bên này xem họ nói cái gì. Cho trà thì cứ yên tâm là còn lâu mới được rồi. Nhưng mà đằng nào cũng thua rồi. Thì họ vẫn nói chưa chắc 100%, tại vì còn bà Harris, bà ở giữa bà quyết định. Biết đâu bà quyết định cho Cộng Hòa được nhở. Thì buồn cười.
1977, a bipartisan bill to reform the state's election laws, which instituted no excuse mail balloting. Act 77 was supported almost unanimously by Republicans in the state House and state Senate. In fact, it was unanimous in the state Senate and all but 2 Republicans in the state House. Moreover, once this act was passed, Act 77 had a 120-day period where challenges could be filed against the act if people thought it was unconstitutional. Well, 4 months went by, nobody files a challenge. In June, đọc cái này cho cả nhà. Trời ơi, họ cứ làm cái gì mà lâu vậy? Trời ơi, máng gì ở đây con? Xem bên này xem. Sao cái nào cũng ngừng rồi? Chắc đang ngừng hay sao? Này chả biết đến bao giờ cả nhà, xem một tí nữa. States, the decisions of numerous state and federal courts, including the Supreme Court, and the counts and recounts conducted by state election officials. There were 20 lawsuits filed in Pennsylvania challenging aspects of the Pennsylvania. Đó, họ đã giải quyết xong đâu, còn đang tranh cãi. 19 of them, you got laughed out of court. The one case you won affected roughly 100 votes. Joe Biden and Kamala Harris won by over 80,000. Gentleman's time is expired. I yield back. What, for what purpose does the gentleman from Pennsylvania seek recognition? Không cho nói. Madam Speaker, I rise to support the objection. Gentleman is recognized for 5 minutes for that objection. Thank you, Madam Speaker. I rise this evening with a heavy heart. The violence that occurred today at the U.S. Capitol was senseless, destructive, and counter to our American values. This past Sunday, each member of this body took an oath to uphold the United States Constitution. And while the path of least resistance, particularly following today's events, would be remaining silent, my oath to uphold the Constitution does not permit me to maintain silence. While systemic voter fraud was not something proven, we witnessed a systemic failure in the application of Pennsylvania's voting law when it comes to the 2020 general election. In late 2019, the Commonwealth revisited and modernized its election law with the bipartisan Act 77. Granted, in late 2019, the Commonwealth legislature did not have the foresight to anticipate how COVID-19 would present challenges to voting. Despite that, it is not up to the governor, the secretary of the Commonwealth, nor the state Supreme Court to unilaterally create law. The election abuses to Pennsylvania Act 77 taken by the Pennsylvania executive branch and upheld by the Pennsylvania judicial branch tung hết cả nhà lên rồi. clearly unconstitutional. Tại vì là cái này cũng chưa xong đâu quý vị. Nào xong em sẽ làm cái video thông báo kết quả cho quý vị. In the electoral process. Irregularities in Pennsylvania included uneven application of the law, ballot curing, ignoring signature validation requirements, using unsecure drop ballots, ballots beyond the deadlines,
and interfering with certified poll watcher access, among others. These actions were taken by the Commonwealth's governor and Secretary of State, where the Pennsylvania Supreme Court circumvented the authority of the state legislature. Furthermore, the chief law officer of the Commonwealth sat idly while this process Đấy, unfolded. Pennsylvania như I vậy cơ join mà còn quá many of nhiều my người họ colleagues phản in đối, họ Pennsylvania nói họ requesting the chống lại legislators nè. in Harrisburg conduct an investigation and audit to ensure such negligence will be prevented in future elections. Còn I have serious concerns about how these irregularities in the application of Commonwealth's election laws will play in future elections. Cho trà nữa. Only with equal application of law will the voters of the Commonwealth of Pennsylvania đâu. have certainty in their election processes. And I remain committed to ensuring the voters receive an electoral system they deserve and where equal application of law is guaranteed. If our election integrity is compromised, we have failed the very voters who sent us here to defend the Constitution. I yield my remaining time to the gentleman from Maryland, Mr. Harris. Thank you very much. I thank the gentleman for yielding. The oath I took is very simple. Madam Speaker, you administer it. It's to support and defend the Constitution. Now, as you walk back to the office buildings, you walk by that wall that has when the various states accepted that Constitution. And remember, when a state accepts the Constitution, it agrees to accept every part of the Constitution. It doesn't get to pick and choose. Pennsylvania was there when it was written. They were so enthusiastic about the Constitution, they approved it in 1787. My state, Maryland, is a little further down the wall, 1788. They were there when it was written. The clause that gave the legislature the power over the elections was there when they accepted it. It's been there since. How dare the judicial branch or the executive branch of that state usurp the legislative authority. That's a clear violation of the Constitution. Now, we heard there's no evidence. Evidence? The Pennsylvania Supreme Court unilaterally extended the deadline to receive absentee and mail-in ballots. Một bên nói là có chứng Does cứ, anybody một bên nói contest không có that chứng over cứ. here? Does it say the legislature did that? No, it doesn't. It says the court did it. That's a violation. That's what the Texas lawsuit was all about. We disadvantage other states when states like Pennsylvania, Ông nói the đó là những cái executive gì branch mà and tiểu judicial bang Texas branch họ đã đứng lên để cheat họ đưa on the kiện về cái nội dung á. Constitution. And that's what they did here. But there's more evidence. But wait, there's more. Ông là rất nhiều The chứng Democrat cứ, Secretary of the nhiều. Commonwealth eroded integrity by dismissing signature authentication on a ballot. Does anyone here believe the Pennsylvania legislature would have agreed to create a separate system for mail-in ballots and in-person ballots? That if you mail it in, you don't need a signature? But if you vote in Ông là person, có ai you tin do. được rằng ở tiểu bang Pennsylvania có hàng triệu những cái thư qua, Clearly wouldn't have agreed to cái that. vote qua thư mà không có chữ ký. That didn't stop the usurpation of the constitutional authority. Therefore, I vigorously support this objection, and I ask unanimous consent to enter to the record the objection to counting the electoral votes of the state of Gentleman's Arizona time official has expired. signers. Without Madam Chair, my objection, motion is without from the table. objection. Thank you. What purpose does the gentleman from Pennsylvania seek Ông ấy recognition? ngừng rồi, 5 phút là phải ngừng. Without objection, the gentleman is recognized for 5 minutes. Madam Speaker, tonight we will not be picking the president. For the people did that on November 3rd. Rather, tonight in this House, we will decide whether American democracy survives. Let us be under no illusion. These are the stakes. If this objection succeeds and the will of 7 million Pennsylvania voters is cast aside, it will be the end of our representative democracy. Now, there is no reasonable debate about what happened in this election in Pennsylvania. 7 million Pennsylvanians voted. Joe Biden won by over 81,000 votes. This was certified in 67 counties by bipartisan Thằng này nó đang cãi lại đó, nó đang phản lại mấy cái ông kia tại vì họ đang tranh luận mà. Ông này thì... Every single court, whether the judge is a Democrat or a Republican,
has reaffirmed this outcome. Ông này thì lại nói là The lại đảo ngược objectors, lại với ông however, kia, claim lại nói là những cái we phiếu do đó not là know the will of the people theo luật, đúng luật và because the được election confirm in từng cái Pennsylvania một. was somehow conducted corruptly. Much of their objection centers around the state law passed in 2019, known as Act 77, that gives voters the option of expanded mail-in voting. Objectors are alleging that this law was somehow a brilliant plot by Democrats to disadvantage Republicans and rig elections. This is laughable. Here are the facts. Ông Act đang nói là những 77 was cái a vote của ông Republican-led tổng thống effort sang của ông in a Đô. Republican Ông nói đấy là controlled cái sự legislature. nực cười. Literally every Và ông single cũng nói về Republican in cái the Pennsylvania Senate voted for it. cái điều luật And in the state 77. House, the vote among Republicans was 105 to 2. Here is what the Republican Speaker of the Pennsylvania House had to say about Act 77. Quote, "This bill does not benefit one party or the other, or any one candidate or single election. It serves to preserve the integrity of every election and lift the voice of every voter in the Commonwealth." So there is no question as to the facts surrounding this election. They are as clear as they are overwhelming. The only question that remains is this: will this House reaffirm our fidelity to our democracy, or will we end it? I must concede, Madam Speaker, I have been naive about one subject. I always just assumed our democracy would naturally endure, almost as if it was predestined. I never even questioned it until the last several years. 2 centuries ago, one of our founding fathers cautioned against this notion. John Adams wrote, "Remember, democracy never lasts long. It soon wastes, exhausts, and murders itself. There was never a democracy yet that did not commit suicide." I now realize the wisdom of his words. Never again will I take for granted our democracy. It must be jealously defended by every generation, always. But Madam Speaker, despite the alarm I feel that our democracy has been brought to this breaking point, as we've seen today, nonetheless, I still maintain hope. Growing up in Philadelphia, raised in an immigrant family, I was often brought down to visit the historic sites. Every summer, without fail, we would spend a day seeing Independence Hall, Congress Hall, the Liberty Bell. It was at Independence Hall where our nation was declared free and our Constitution born. At the Constitutional Convention, the oldest and most widely accomplished delegate was Benjamin Franklin, one of our greatest founding fathers and my city's greatest citizen. On the final day, as the last delegates were signing the Constitution, Franklin pointed to the painted sun on the back of the convention chair. Observing that painters had found it difficult đang to kể chuyện distinguish hai between a thế kỷ rising trước sun về from a những setting cái sun, lịch sử, xong rồi Franklin went on to say, quote, "I have often, during the course of this session, looked at that sun without being able to tell whether it was rising or setting. But now at length I have the happiness to know it is a rising sun." Madam Speaker, on a day like today, when a mob has stormed the Capitol and some members are threatening the core of our democracy, it can be hard to tell whether for American democracy the sun is nó lại rising đổ or cho setting. cái cuộc bạo loạn vừa I rồi maintain my faith ập đến that Capitol. tonight, by an overwhelming bipartisan majority in Congress, we will uphold the will of we the people and our democracy will live. I yield back. Gentleman's time has expired. Oh my God. Cứ một thằng chống lại thì một thằng lại bắt đầu cãi lại. For what purpose does the gentlewoman from Georgia seek recognition? Madam Speaker, I rise to support the objection. I'd like to point out that all of the cases that have been thrown out on standing, not the evidence of voter fraud. 5 phút I'd một also người. like to point out the same people who for 4 years have failed to find a shred of evidence to convict President Trump of Russian collusion are the same people trying to discredit hardworking American poll watchers who are risking perjury by signing affidavits confirming massive voter fraud in multiple states. The same fake news who took the word of Christine Blasey Ford against Justice Kavanaugh,
who her own friends denied happened, also dismissed the sworn under penalty of perjury accounts from people who witnessed the election fraud. The same fact checkers who told you that Dominion machines weren't connected to the internet and couldn't be hacked are the same people telling you that there's been no voter fraud and no violations of election law. But it's been proven that these machines are connected and that they can be hacked. We have heard repeatedly argued that objecting to these ballots is unconstitutional and violates the rights of state legislatures. They would rather us affirm fraud and pass the buck back to states rather than following the process Madison, Hamilton, Jefferson, and the framers of the Constitution designed. When states fail to do their job, we are the last line of defense. Congress is here for this exact situation. We are here to be the fail-safe when states refuse to protect the people's votes. By objecting today, we are telling thousands of witnesses who signed affidavits that we have their back, and we will not allow local officials who violate their own election laws to steal this election from those who lawfully voted. I yield the remainder of my time to the member of North Carolina. I rise today to support the foundation of our democracy, the Constitution of the United States of America. This document is the fabric and the solid foundation of a nation we call America, which has been a beacon of hope and a shining city on the hill for over 230 years. The words of our Constitution, as spelled out in Article 2, Section 1, are very clear when it comes to our elections. Mandating, not suggesting, not Và vừa rồi implying, bà but nói về cái mandating phần that state những cái legislatures, not hệ thống secretaries of Dominion này, state, những cái vote not gian state lận này. Rồi commissions, thì bà bảo not chúng tôi county ở đây là officials, chúng tôi để not lấy lại những cái công governors, bằng. but state legislators prescribe the time, places, and manner of holding elections. This mandate was not followed in the great state of Pennsylvania. If we allow this fraud to go on, an analogy, a football analogy, in the moving of a goalpost after the ball has been kicked and in the air, the preview of coming attractions will be future elections that do not adhere to honest and open voting by we the people and the loss of our great republic. As a lady told me not long ago, don't spit in my face and tell me it's raining. This is exactly what's happened to the American people in this election. In the words of Winston Churchill, when Great Britain was under siege by Germany, he said, there will be a time when doing your best is not good enough. We must do what's required, and we must do what's required to save this great republic. That the American people lost in this voting system because we have allowed it to happen. Họ không cho, ông nói rồi, ông ấy nói đúng chuẩn luôn đó quý vị. Ông vạch ra những cái luật ở trong bộ luật 77 của Pennsylvania. Họ đã đổi luật này vào ngày 3 tháng 11 sau những cái giờ vote này, rồi thì những cái million vote, những nọ kia. Bà không cho ông nói nữa rồi, đuổi rồi. Chết mất thôi. Ôi em còn mãi nghe, không có dịch nổi luôn. Franklin Roosevelt delivered his third inaugural address. Every realist knows, he said. Ồ rồi ông ấy nói tất đó, nhưng mà tại cái đoạn đầu em dịch, cái đoạn sau em mãi nghe quá em quên không có dịch. Nghe nó. Bà không cho ông nói. Cả nhà em xuống nha, trời ơi. Ông này tại ông nói hay quá nên em cố nán lại để nghe nốt. Ông vạch ra những cái sai của bên Pennsylvania. Thích à? Đi ngủ thôi con nữa thì trời ơi. According to this propaganda, America cannot conduct a free or fair election. Our elections are rigged. According to this propaganda, the voters can no longer decide who shall be president. The Congress must decide for them. At a time when our nation faces an unprecedented health crisis with thousands dying every day, with Americans struggling to put food on the table and keep a roof over their head, who are we to say that the man America chose to lead us out of this calamity shall not take office? The coronavirus will claim more American lives than all. Đáng lẽ chỉ được 2 tiếng thôi nhưng mà họ delay đó cả nhà, họ delay, họ sẽ tiếp tục kéo dài tiếp. Will require an abiding faith in our country, in our democracy, in our government's ability to function and provide for the needs of its citizens. The members of this body cannot continue to challenge the merits of an election that was fairly conducted and overwhelmingly
run by Joe Biden. It must stop. Look at the damage that was wrought in this House today, to this country today. Is that not enough? Roosevelt said this is its destiny in the hands and heads and hearts of millions of free men and women. Our strength, he concluded, is our unity of purpose. Let us unite once again in defense of the greatest hope of freedom-loving people around the world, this precious democracy. I yield to Jane Raskin. Madam Speaker, the baseless attack on Pennsylvania and its electors brought to mind for me the great Tom Paine, the champion of popular democracy, who came over to America to fight with us in the revolution against the king. And he lived in Philadelphia, where he wrote, "Common sense in the age of reason." And Paine said, "In the monarchies, the king is the law. But in the democracies, the law will be king." When you think about it, the peaceful transfer of power is the central condition of maintaining democracy under the rule of law. That's why the famous election of 1801 was such a big deal. When John Adams relinquished the presidency to his passionate adversary and lifelong friend, Thomas Jefferson, it was the first peaceful transition of power between democracies in a democratic republic in the history of the world. And he said, as he rode back to Massachusetts from Washington, Adams said that he did this because we are a government of laws and not of men. We will betray this principle if we trade a government of laws for a government of men, or even worse, a single man, or an impressionable and dangerous mob intent on violent sedition and insurrection against our beloved democratic republic. Here's Abraham Lincoln, right before the war. At what point then is the approach of danger to be expected? I answer, if it ever reaches us, it must spring up amongst us. It cannot come from abroad. If destruction be our lot, we must ourselves be its author and its finisher. Madam Speaker, my family suffered an unspeakable trauma on New Year's Eve a week ago, but mine was not the only family to suffer such terrible pain in 2020. Hundreds of thousands of families in America are still mourning their family members. Many families represented in the Congress are still mourning their family members who've been taken away from us by COVID-19, by the opioid crisis, by cancer, by gun violence, by the rising fatalities associated with the crisis in mental and emotional health. Enough, my beloved colleagues. It is time for America to heal. It is time for our families and communities to come